Audio Jungle. Xin chào các bạn, hôm nay mình đã nhận được một sản phẩm mới toanh thêm vào trong bộ sưu tập của mình. Đó chính là một em Sengoku Astray Gundam phiên bản MG. Đợt này mình sẽ làm một series chia sẻ về những kinh nghiệm của mình khi lắp Gundam. Con Gundam Astray này mình muốn sơn đỏ metallic cho nó. Sau đó mình sẽ chia sẻ về cách cắt ghép và sau đó là lên line. Bây giờ sẽ là mở hộp nha anh em này. Ok, giờ mình sẽ mở hộp lên, rất là đã luôn. Mình đã háo hức mong chờ em này từ khá lâu rồi. Đây là hộp và những gì ở bên trong hộp. Kiếm đây này. Mình rất thích Gundam Astray tại vì là đây là mình đánh giá là một trong những con có khớp linh hoạt và tạo được nhiều dáng action nhất của Gundam, và mình thì cực kỳ thích tạo dáng action cho Gundam. Đây là sách hướng dẫn của em ý. Đây, em Gundam này thì mình sẽ sơn màu đỏ, sơn các chi tiết thì sẽ sơn màu metallic, và màu ghi này thì mình sẽ sơn màu bạc, xem kết quả như thế nào. Ok, bây giờ mình sẽ chia sẻ về kinh nghiệm của mình khi lắp ráp con Gundam Astray Sengoku này. Đầu tiên là việc sơn cho Gundam. Mình thì không ưng cái màu sơn đỏ gốc của con Gundam Astray này, mà mình lại muốn con Gundam của mình có một cái màu đỏ metallic. Vì thế nên là mình đã tách riêng tất cả những part mà có màu đỏ mình để riêng ra để mình sơn, và ngoài ra còn một số part là màu bạc nữa. Việc sơn Gundam thì cũng có rất nhiều phương pháp, và chủ yếu là mình học hỏi các anh em ở trên diễn đàn, cũng như là kinh nghiệm từ bản thân mình. Có rất nhiều phương pháp sơn cho mô hình. Thì có người thì chuyên nghiệp hơn thì họ sử dụng airbrush để sơn cho Gundam, nhưng mà với mình thì chơi amateur thì mình sử dụng sơn full ATM cho nó kinh tế, và nó cũng đạt được hiệu quả tương đối như mình muốn. Phương pháp sơn dùng sơn ATM thì chủ yếu là sẽ có 3 bước nhé. Thì bước đầu tiên, bước sơn lót thì mình sẽ sử dụng sơn màu đen, mình sử dụng A210. Dùng cái sơn màu đen này thì có tác dụng là một là xóa đi cái màu sơn cũ của cái part đấy. Có thể là part đấy trước đấy không phải màu đỏ mà có thể là bất kỳ màu gì khác, nhưng mình có thể là xóa đi cái màu sơn cũ của nó, là mình có thể trồng lên bất cứ màu gì mình muốn. Thêm vào đó nữa là mình thấy khi có một lớp sơn màu đen thì sẽ tạo khối hơn cho cái part, giống như được đi live stream. Và đến lớp thứ hai thì mình sẽ sử dụng một lớp màu bạc. Thì ở đây mình có hai cái loại màu sơn bạc khác nhau, mà mỗi loại lại có một cái tác dụng khác, thì mình sẽ chia sẻ tiếp theo. Đấy. Và cuối cùng mình sẽ sử dụng cái màu chính của mình muốn sơn lên thì phải là cái màu clear nhé. Như ở đây thì mình dùng màu A1001 là màu Candy Red, hoặc là các bạn có thể tìm được màu đỏ clear, Red Clear, màu đỏ clear đấy. Mỗi lớp thì mình thường là sơn buổi tối và chờ đến khô, đến sáng hôm sau có thể sơn tiếp. Và mỗi lớp sơn thì nên cách nhau ít nhất là 6 tiếng đồng hồ để đảm bảo là cái lớp sơn ở dưới là đủ độ khô nhé. Đấy, bây giờ mình sẽ nói kỹ hơn là sử dụng hai cái chai sơn bạc này thì nó khác biệt nhau như thế nào. Thì đây thì mình có thử bằng sử dụng phương pháp dùng thìa. Đấy, thì đầu tiên là khi sơn một lớp sơn đen lên thì thìa thì chúng ta sẽ có một cái màu đen như thế này, với cái màu bạc A300, nó gọi là bright silver đấy. Cái bạc này thì mình thấy độ phủ của nó khá tốt, nó phủ đều khắp và gần như che hết được cái phần lớp phía dưới, nó có thể làm một cái phần nền rất tốt. Và khi sơn tiếp đến lớp Candy Red thì mình được tác dụng như thế này.
Tức là mình nghĩ là sử dụng sơn ATM nên là nó không ra được hẳn là cái màu đỏ cờ như mình muốn, mà nó hơi thiên sang cái màu đỏ tím. Nhưng mà nó cũng lên màu và nó cũng có ánh kiểu ánh metallic khá là đẹp. Nhưng khi mình thay cái lớp bạc bằng sơn A100 này, nó là candy tông. Đấy thì cái màu cái sơn ATM bạc này thì nó lại phủ không tốt lắm, nhưng mà nó lại có một cái màu óng ánh rất là đẹp. Nó tạo như một cái lớp nhũ lên trên cái bề mặt, nên khi mình phủ thêm cái lớp đỏ candy này thì cái lớp bề mặt của mình trông cực kỳ ấn tượng, và nó giống như là làm bằng kim loại, tại vì nó có các lớp óng ánh, nó có những cái hạt nhũ óng ánh, nó giống với kim loại nhiều hơn. Nên nếu mà so sánh hai màu đỏ mà sơn lót ở dưới là hai cái loại màu bạc khác nhau, thì chúng ta có thể thấy là nó có sự khác biệt khá là nhiều. Nên là tùy vào ý định mà mình có thể chọn cái lớp màu bạc theo ý mình như thế này. 3 bước cơ bản để sơn cho Gundam thì đầu tiên là một lớp lót màu đen, sau đó là một lớp màu bạc, bạc sáng hoặc là bạc nhũ, sau đó là lớp màu mà mình muốn, mà chọn là màu clear hoặc là màu candy, thì như màu đỏ của mình ở đây.